hoàng hôn buông xuống trên mái đầu còn xanh mà tìm trắng lành, chân bước thật mau đời con gì ngày sau khi đã vắng xa nhau. Điệp đến tìm lang trong nỗi hoang mang, chẳng biết người xưa có đang u sầu. Đời sao oan trái, một vòng giấy oan trái đêm tình vui sâu. Người tôi thương yêu ra trước cung thiên ngôn, buồn bã cúi đầu không nói một câu, bồi hồi mà nhìn nhau lệ tuôn như sóng trào. Một cánh hoa thắm những đời vui dập tạ tươi, tội này điệp mang cho đến thiên thu muôn đời. Mà lan không trách, bởi vì lan không trách nên càng sâu thôi. Xong bài hát của mình, không biết ngay bây giờ thì chị Minh Tuyết, người rất là thân quen cùng với ca sĩ Như Quỳnh, đang cảm thấy như thế nào ạ? Xin mời chị. Giọng hát của em giống chị Như Quỳnh bây giờ quá. Đương nhiên là không thể nào là 100% được, nhưng mà giống rất là nhiều. Cái ngân, cái luyến lấy của em lâu lâu hơi bị ngút cái hơi đuôi một tí, nhưng hình ảnh của em á thì lại giống chị Như ngày xưa, nên nó làm cho chị có nhiều cảm xúc xáo trộn. Chị nghĩ nếu chị Như nhìn thấy em hát bài hát này chắc chị Như vui và hạnh phúc lắm. Xin em cảm ơn chị ạ. Cảm ơn giám khảo Minh Tuyết ạ. Cái bàn tay của em, cái hình thái của em và cái câu cuối của em khi em ao, em chỉ có một cái động tác mà tụi chị hay chọc chị á, even chỉ chụp hình cũng vậy nữa, lúc nào cũng vậy đó. Chị rất từ từ, tay chị lúc nào cũng vậy.
em làm y chang cái điều đó. Cảm ơn em rất nhiều. Mùa 1 chúng ta cũng có thí sinh hóa thân thành ca sĩ Như Quỳnh. Nhưng mà mùa này với sự xuất hiện của Nguyễn Thị Hiền thì anh nghĩ đây là một cái phiên bản khá là hoàn hảo. Và một nhan sắc thế kia trong một cái tà áo dài vô cùng đẹp và duyên dáng, cộng với một cái chất giọng vô cùng ngọt ngào nữa. Em hát cái bài này bằng cả cái tâm hồn và giống như mình đang là Như Quỳnh vậy đó. Cái điều đó nó càng mang đến cái sự xúc động nhiều hơn. Và đúng là từng câu em hát á, câu nào ra câu đó, bản thân anh nghe là anh nuốt trọn từng lời. Bởi vì là em, cái gì nó phát đi từ trái tim thì nó sẽ đến với trái tim. Thì như vậy là nó đã quá đủ để mà hóa thân thành một cái thần tượng mà rất là nhiều người yêu mến. Thì anh nghĩ là chắc là Trấn Thành cũng sẽ chia sẻ nhiều hơn về về những cái phần hát hơn nữa. Bởi vì là idol của Trấn Thành cho nên Trấn Thành sẽ hiểu rõ như thế nào để mà nó có thể tạo nên sự xúc động dân trào như vậy. Xin mời giám khảo Trấn Thành ạ. Thật sự như thế này là tại vì Thành rất là yêu tiếng hát của chị Như Quỳnh. Mà không phải chỉ là tiếng hát thôi, mà cả con người của chị nữa. Khi mình tiếp xúc với chị ở ngoài đời rất là yêu thương chị. Một người rất là đàng hoàng, tử tế, nhẹ nhàng. Có những cái người thần tượng thì đơn giản chỉ là thần tượng nghe và yêu thích giọng hát. Nhưng có những thần tượng giống như là một cái icon, mình gọi là một biểu tượng cho một thế hệ nào đó. Và chị Như Quỳnh là một trong những cái biểu tượng. Nhưng mà chúng ta phải thấy rõ cái điều này, mình nói rất là công tâm, là dĩ nhiên thời gian nó không chừa một ai cả. Dĩ nhiên là chị Quỳnh trong những năm gần đây, có thể là vì những cái chuyện về cuộc sống của chị cũng gặp nhiều cái điều kiện không thuận lợi cho sức khỏe, nên cái giọng của chị cũng có thể nó không tốt được như chị Như Quỳnh đã từng. Và nó mới có cái cách hát mà chậm như bây giờ, như cái vừa rồi bạn thể hiện, không có smooth như hồi trước. Nhưng mà vẫn là Như Quỳnh và tôi vẫn yêu. Có những người mà tới mức độ mà tôi không biết với mọi người khán giả như thế nào, nhưng với Trấn Thành thì Như Quỳnh có hát như thế nào thì vẫn là Như Quỳnh, vẫn yêu Như Quỳnh, mãi mãi là Như Quỳnh. Cảm ơn phần chia sẻ của ban giám khảo và cảm ơn bạn rất nhiều. Và mong rằng bạn sẽ cố gắng hơn nữa trong vòng sau, chinh phục khán giả cũng như chinh phục ban giám khảo. Cảm ơn bạn. Lòng yêu
rồi người ta đến theo họ hàng đôi bên. Một ngày nên duyên, một bước em nên người vợ hiền. Bỏ lại sau lưng bay em ngơ ngác đứng trông theo mắt được buồn. Chị Tư, chị có cảm xúc như nào với phần hòa thanh này ạ? Thấy yêu cái nét của Như Quỳnh quá đi, của Hiền á. Tại vì ở Quỳnh á, cái gì nó cũng đầm thắm và nó nhẹ nhàng lắm. Nó nhẹ nhàng từ cách hát cho đến từng cái cử chỉ, từng cái ánh mắt, tất cả nó đều nhẹ nhàng mà nó đầm lắm. Nó rất là đầm, nó duyên dáng mà nó rất là đầm. Ở Hiền á, Ly dám khẳng định là hát giọng của Như Quỳnh hiện tại khó hơn Như Quỳnh trước đây, khó rất nhiều. Và ở Hiền phải có cái cột hơi rất là dài và chắc mới có thể hát theo cái cách của Như Quỳnh hiện tại. Nó rất là khó, nếu không đủ lần hơi sẽ không hát. Tại vì cái cách ngắt của Quỳnh hiện tại bây giờ nè, khó hát vô cùng. Mà Hiền làm được rất rất là tốt, rất là tốt ở cái vấn đề đó. Và tất cả mọi thứ ở Hiền toát lên. Nó một cái cô gái, nó đẹp mái tóc, rồi tất cả trang phục như áo dài hay là tất cả bây giờ, tất cả mọi thứ đều tốt hết. Và cái bài vừa rồi Hiền hát á là cũng hơi khó cho Hiền, là nó đi cái kiểu tempo nhanh, nhưng Hiền vẫn làm tốt trọn vẹn luôn, rất là hay, rất là giỏi. Còn nói về Mai, em bị một cái rất là nặng là khi em vào cái từ đầu tiên của cái câu đầu tiên, bao giờ em không bao giờ đặt đúng cái trọng âm hết. Cái điều đó nó rất là quan trọng, mà hình như em vào ba lần là hai lần em đều bị hết. Chỉ có lần thứ ba tương đối là cái chữ rồi gì đó, thì
thì chỉ tương đối là nó đỡ hơn. Và em bị mất tập trung trong bài này cho nên em đã quên lời. Từ cái quên có hai từ là em bắt đầu quên luôn cái kia, em không biết đường vô. Sau đó em lại quên rất là nhiều và em mới quay qua em cầu cứu Huyền. Rồi sau đó mới vào được. Tức là mình đã bị một cái gì đó nó không có tự tin. Bắt đầu là em sẽ mất tập trung, em quên một cái là nó sẽ kéo theo. Và có một điều nữa chị hơi khó chịu tí xíu là tại vì em cười trong cái bài hát này. Chị không biết là Quyên diễn bài này như thế nào khi một mình, chị không biết. Nhưng mà cái điều đó nó làm cho mình cảm giác như là em chưa có đi vào nhân vật, em hiểu không? Tại vì cái bài Duyên Phận nói về cái phận người một cuộc con gái, thì ở đây em hát bài này thì em lại tươi rồi em còn cười nữa. Cho nên là nó khác hẳn với cái tâm trạng của Như Quỳnh bên đây. Cho nên nó hơi bị tương phản một tí xíu, nó không có đồng nhất giữa hai người. Đúng là Như Mai á, trong cái bài hát này thì thể hiện tốt hơn, có lắng nghe những cái góp ý của giám khảo để điều chỉnh mình. Bài này mình chỉ có là ra và feel trong cái nỗi buồn của cái nhân vật trong đó thôi là đủ. Đó, và hai cô hát rất là dễ thương, đang rất là hòa hợp. Thì nó có một cái tai nạn nhỏ của Như Mai khi mà bị quên lời. Và sau đó là nó có một cái sự bối rối. Nhưng mà từ đó anh mới thấy là hai bạn á, nó có một cái sự gọi là phối hợp với nhau để mà giúp nhau, một cái tình gọi là tình đồng đội ở trong đó. Lúc đó là cái cô Nguyễn Thị Hiền cũng bắt đầu quay sang để có những cái câu hát để mà giống như nhắc nhớ lại, để cho làm cho Như Mai bình tĩnh hơn. Rồi cuối cùng dìu nhau đến cuối cái bài hát đó. Thì anh cũng rất là khen cái tinh thần của hai bạn. Và đến cuối hai chị em ôm nhau, bởi vì giống như là mình đã vượt qua cái sóng gió rồi. Đó, thì cái điều đó cũng rất là tốt. Bên chỗ của Nguyễn Thị Huyền thì anh rất là thích những cái câu của em như là đục trong này, rồi sống theo gia đạo bên chồng. Câu nào hát cũng bén và sắc, mà rất là ngọt ngào luôn. Anh có một cái tình yêu rất là đặc biệt dành cho cái tiết mục này, đặc biệt là hai cái cô nữ rất là xinh đẹp và có cái giọng hát cũng rất là hay. Hai chị em hát phê đấy. Mặc dù dĩ nhiên là cái cô Mai, cái đoạn đầu tôi dập cổ quá, nhiều khi qua bài hai cổ hơi quýu, cô tập trung quá. Thường cái gì tập trung quá làng hồi nó trật à. Nhưng mà thế này, phải nói là ít nhiều gì thì thôi mình cũng ghi nhận cái sự mà ít ra là biết tập trung lại của bạn. Cái đó là cái điều rất đáng ghi nhận ha. Bạn có một cái lợi thế trời cho là giọng bạn cực kỳ giống chị Lệ Quyên. Và cái điều mà bạn phải làm trong cái cuộc thi này là hoàn thiện những cái lỗi mà bạn đang chưa giống Lệ Quyên, như phát âm chính tả, cách mở khẩu hình, cách thả nhẹ chữ và cách nhấn miết cái chữ cho nó vuốt, cho nó thẳng, cho nó bén cái chữ. Bạn Hiền thì nên có một cái giao lưu với bạn Mai, tại vì chị Như á, mỗi lần mà người ta hát cái gì á, cái đoạn chị hát mình không nói nha, là tay chị tập trung. Còn lúc mà người ta hát cái gì chị giống như là hát cho chị vậy đó, mà chị nhìn cái bên không có lực lý lẽ gì. Không, đại khái như vậy thôi, chứ bây giờ tôi làm như Trang chị Như thì nó không ra. Hiểu không em? Em phải làm những hiểu cái điều đi đó. Hiểu đi nha, hiểu giùm anh Thành đi nha, hiểu chứ nha. Em đừng có làm như anh nha. Dạ, hiểu anh Thành thôi. Nói chung là em trời ơi, em tiếp thu rất là nhanh. Hồi nãy cái bài đầu em hát không có bén, nhưng cái bài thứ hai Như Quỳnh hát quá bén, thật sự rất là tốt. Và dĩ nhiên nó vẫn chưa trọn vẹn. À, và cái trọn vẹn là cái em sẽ làm ở những vòng sau. Nhưng chúc mừng, anh tin bài này Như Quỳnh song ca với Lệ Quyên ở tại chỗ này. Vâng, cảm ơn về chia sẻ của ban giám khảo rất nhiều à. Chúc mừng hai thí sinh của chúng ta. Xin cảm ơn ạ. Đau thương nên
nàng chưa biết buồn. Bao trai trắng đang si mê chờ lọt vào đôi mắt đẹp, thường nhảy múa ca tụng nàng trong những đêm hội làng. Quay chưa biết yêu là gì, rồi thời gian trôi qua môi nàng sơn nụ bồng vắng tiếng cười, thường đưa đôi mắt trông xa vời thì ra nàng đã biết yêu đương. Nàng yêu anh miền tim, nàng thương anh thiệt tình, nhưng chàng trai kia đã đi rồi là nan buồn nát cánh hoa rừng. Qua bao tháng mong tin xa mà người tình không trở lại, buồn liêm kín cả tâm hồn, lan lan khóc nhiều hơn. Nàng lang thang bao gánh đá treo leo, ôi lan lan, ôi lan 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 chiếc trên sườn đèo. Thường đưa đôi mắt trông xa vời khi ra nàng đã biết yêu đương. Nàng yêu anh miền kinh, nàng thương anh thiệt tình, nhưng chàng trai kia đã đi rồi là nan buồn nát cánh hoa rừng. Liêm kín cả tâm hồn, lan lan khóc nhiều hơn. Nàng lang thang từng đêm trắng, qua bao gánh đá treo leo, ôi lan lan, ôi lan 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 chết trên sườn đèo. Ôi lan lan, ôi lan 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 chết trên sườn đèo. Rồi, hỗn tay cho Thanh Hiền. Xin được cảm ơn vũ đoàn Phương Việt. Bây giờ xin mời anh Hoàng Nhật Nam. Một nàng rất là nền nã, rất là nhẹ nhàng, hòa trong một cái bài dàn dựng rất là đẹp. Mà hôm nay là Thanh Hiền phải phân tâm giữa hai cái việc nữa. Một là làm sao để cho mình giữ ổn định cái cột hơi, để mà vừa phải giống từng câu từng chữ với thần tượng của mình là ca sĩ Như Quỳnh, rồi lại phải di chuyển rất rất nhiều luôn và diễn xuất lên trên tầng kia, rồi lại leo trên cái tảng đá lên xuống, nó sẽ ảnh hưởng đến em phải biết phân bổ và hết sức tập trung thì mới có thể hoàn thành được cái bài thi. Thì anh rất rất là thích cái màn dàn dựng này, sự thể hiện của em, cái sự hòa nhập vào trong cái nhân vật La Lan này rất là xinh. Một trang phục của cái cô gái miền núi rất là dễ thương trong những cái câu hát. Anh vẫn thấy là giống hình ảnh của chị Như Quỳnh. Nhưng mà giống bao nhiêu phần trăm thì các vị giám khảo còn lại sẽ phân tích về giọng hát. Nhưng mà đối với anh thì anh rất là thích. Cảm ơn Nam rất là nhiều. Còn chị Minh Tuyết này thì sao ạ? Thực sự rất là thông cảm cho Hiền. Bởi vì nói thật, chị Như mà vừa nhảy vừa hát thì cũng chưa chắc chị Như hát được. Cái cục hơi không thực được vững thì Tuyết rất là thông cảm cái điều đó. Qua dòng trước và dòng này, Tuyết nghiệm ra một điều nè. Khi mà Hiền hát những cái bài mà có tiết tấu nhanh á, thì Hiền bị mất cái ngân của chị Như. Và cái đó là cái đặc trưng của chị Như. Mà trong cái bài này, hoàn toàn những cái câu đầu á, là hoàn toàn mất hết những cái đuôi ngân.
tôi xin kể ra nơi đây. Với chị Như á, chị sẽ ngưng cái đuôi. Còn bà là tôi xin kể ra nơi đây. Chuyện một đời nữ đẹp như đóa hoa lan rừng. Nó bị ngắt như vậy. Nhưng chị Như chị luôn luôn cái đuôi chị có cái độ ngân cả. Dù nó ngân rất là lẹ. Thì bạn bị mất cái đó, với lại mấy câu đầu bạn hát sau mà đưa lên giọng mũi nhiều quá. Chị Như chị không có cái đó. Chị Như cái độ vang của chị rất là sáng. Nhưng mà về cái phần sau khi mà bạn xuống dưới đây rồi á, thì nghe cái âm sắc chị Như ở trong đó nhiều hơn một tí. Chắc có lẽ lúc đó bình tĩnh hơn. Nhưng mà nếu mà so với tuần trước thì bài này vẫn thấy chị Như nhiều hơn. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Xin được cảm ơn giám khảo Minh Tuyết. Và xin mời chị Cẩm Ly ạ. Hôm nay đúng là cũng hơn tuần trước rất là nhiều. Có Như mà chị thích nhất là rất là xinh đẹp. Rất là xinh đẹp luôn. Nhưng mà có điều là em phải để ý là tuần trước và tuần này em đều bị căng thẳng trên gương mặt. Người ta nhìn thấy rất là rõ. Mà cái bài hát này lúc đầu là cái cô La Lan này cũng rất là đẹp. Cổ dễ thương. Và cái sự lúng liếng của Như Quỳnh á thì nó có nha, chỉ là e ấp dịu dàng. Em bị căng thẳng về cái gì đó, em mất tập trung cho nên là mặt em là thấy rõ ràng khi em hát. Cái mặt em nó căng lắm, nó không có cười như bây giờ. Bây giờ cười rất là tươi, đã đẹp, hình ảnh rất là đẹp. Chị ngồi với là chị tấm tắt cái mái tóc rất là đẹp, hình ảnh rất là đẹp. Cảm ơn chị Tư rất là nhiều ạ. Thật sự phải nói lúc mà chị Tư khen xinh thì cũng mới cười một cái thì rất là tỏa sáng luôn. Nãy hơi đẹp, tiếc. Rất nãy là đẹp. Tiếc là diễn là cái mặt hơi căng thẳng, không cười miếng nào hết trơn. Anh Nam khen xinh thì không có cười. Cô Tư khen rồi mới cười. Cười lại với anh Nam cái là cười nè. Chị hết anh chưa? Em cười cũng cười sai nữa. Thí dụ anh Nam mới nói như vậy rồi có nghĩa là em phải sợ như thế nào em mới không cười. Thì bây giờ em cười lại với anh Nam em mới cười. Cười khẩy mới được. Cười khẩy cũng được. Mà xin được cảm ơn ban giám khảo rất là nhiều. Và một lần nữa xin được chúc mừng cho Thanh Hiền đã hoàn thành xong tiết mục của mình. Cảm ơn bạn. Dòng lệ đầy trán.
với niềm đau dĩ vãng. Nhưng bao sông có lan tràn lên gác tía huy hoàng, xiêu đồ theo nước mặt nàng. Còn đâu đâu lá ngọc cành vàng, còn đâu đâu quyền quý cao sang. Em chính em ngày xưa đó, đến bây giờ phiêu bạt giữa trần gian. Đời tôi vẫn tiếng nhạc cùng đàn, đời tôi vẫn nghệ sĩ thanh. Rồi em khóc, tôi thon buồn thương dòng lệ đầy trán. Em nhớ xưa rồi em khóc, tôi thon buồn thương dòng lệ. Vàng đốt thư tình cũ với mây trời xa dìu bước em đi, nước mắt chìm theo dòng rượu phân ly. Lỡ mê lùa gấm đành quên ước thề, áo hồng nắng nhẹ xin đừng ngại bước. Kết ngàn vì sao đường sáng em qua, tiễn nhau ngày vui dẫu lệ thương đau. Chúc duyên tình mới đẹp như phút người xưa đứng bên đời. Khổ đau cấm nín rồi, nghẹt ngào trong tiếng cười. Em ơi, lời yêu dấu cho nhau nào đâu có bao lâu, mà sao đã u sầu. Ngày tháng mộng xin trả lại em, con đường mình qua giờ hãy quên tên. Có thương và đau cũng đành chia tay, đã không còn nữa tình duyên kiếp này. Đau cấm nín rồi, nghẹn ngào trong tiếng cười. Em ơi,
đã u sầu. Những ngày tháng mộng xin trả lại em, con đường mình qua giờ hãy quên tên. Có thương và đau cũng đành chia tay, đã không còn nữa tình duyên kiếp này. Đã thương và đau cũng đành chia tay, đã không còn nữa tình duyên kiếp này. Nhắc chi thêm buồn,
đời ai không có những tâm sự chuyện ngày xưa nắng chưa ngả bóng rồi bên đường mòn hai đứa anh đánh đàn em thì làm ca sĩ nghe cũng buồn lắm ly ngày đó đã xa rồi thương tiếc sầu lên môi thoáng qua trong đời tình xưa tìm tới ai ngờ bây giờ sống lại giấc mơ hát ngửa đi em lấy vầng trăng tô đẹp má hồng hát ngửa đi em dù buồn vui cay đắng mặn nồng hát ngửa đi em mỗi bước dài nối liền tương lai rồi ngày mai có nhau trong đời đường đi hoa nở xanh vai tuyệt vời rồi ngày mai có nhau trong đi hoa nở xanh vai thuyền nói xa nhau cho mắng lẻ quen mờ lời thiết tha qua tâm tư tròn mộng tròn mơ vết tình khắc lên môi đưa mấy tuổi yêu vẫn chờ mình đã đi chung trên con đường dáng dở mình đã gieo neo hoa chôm để mường màu áo xưa em đan cho người nặng hành trang có bạc trắng với phong sương vẫn còn đậm tình thương đời hay nói rằng yêu là chết ở trong lòng một mấy khi yêu mà chẳng được được người yêu cho rất nhiều nhưng nhân chẳng có bao nhiêu người ta phụ hoàn thơ chẳng chỉ có đôi ta không bao giờ lý tiếng chỉ có đôi ta tha thiết mong ban đầu đừng khóc cho tương lai mai thuyền ngược về đâu với một tiếng tin yêu nhau mối tình đẹp ngàn sao đừng khóc cho tương lai mai thuyền ngược về đâu với một tiếng tin yêu nhau mối tình đẹp ngàn sao. Thôi em ơi, anh với em mà còn
đứng ở đây nữa, ba má em tới mà thấy là chết anh luôn á. Nãy giờ ta nói vậy mà còn nói gì nữa. Em nhớ anh mấy ngày hôm nay, em buồn, em khóc, em bệnh luôn nè. Nghe cái giọng là biết bệnh nặng rồi. Anh đã bỏ em rồi, ai sẽ đưa em đi vào những buổi chiều? Thì ai có chân nấy đi, tự nhiên bắt đưa. Ai sẽ hát cho em nghe những khi em buồn? Có cái gì đâu, mỗi lần em buồn em muốn nghe hát á, thì em cứ có iPhone em mở lên. Thí dụ em thích cô Phương Dung hát thì em mở cô Phương Dung hát cho em nghe. Em thích anh Thanh Phong thì mở anh Thanh Phong hát em nghe. Có gì mắc mớ phải tới anh lận. Nhưng thôi, em muốn anh hát cho em nghe. Anh đi nha em. Anh còn khóc chi em, thôi buồn chi em. Dù có thương đau, mình cũng xa rồi. Ngày nào ta mơ chung đôi, ngờ đâu ai chia hai nơi. Vui buồn ai biết trong đời. Đừng trách nghe anh, xin hiểu cho em. Tình tranh ngăn anh, mình lỡ duyên tình. Thì thôi anh quên chuyện xưa cho em cho anh. Để một người theo dấu đời. Mãi mãi cách xa nhau rồi, quyến luyến phút giây không rời. Nghẹn ngào ôi nói sao nên lời, đọa đầy ai khiến xuôi hai người. Thà đừng biết nhau thì thôi. Giờ những thứ xưa xin trả cho em. Trời đã phân ly, tình nghĩa không thành. Đường em đi em đi. Đường anh đi anh đi. Kỷ niệm vui theo tháng ngày. Đường em đi em đi. Đường anh đi anh đi. Kỷ niệm vui theo dung đắm chia đôi bờ, anh bên bồi em bên lỡ mong chờ. Thương nghe câu mãi đầy nhớ điều lý tình ta, ngần ngà cũng chờ nhau khi mùa lùa chừng sẽ đón đưa nhau. Trăng sắp tàn trôi xa nơi bến đậu,
chim sáo bay xa mãi không về. Anh vẫn chờ em nơi đây bến lỡ, rồi nhớ thương anh câu hát mong chờ. Thương chim quyên nức nở, thương con cá rô trên đồng. Nghe chim trắng mồ côi, đâu còn ai đón ai nhớ mơ mong. Ơi, ơi ly nàng ơi, ơi ly nàng ơi, em thương mà em đợi. Con ngưng buồn tên câu hát ly mong chờ. Mùa lúa thơm đã chín chín lâu rồi, mà bấy lâu anh chưa nghe về thăm. Ơi, chim sao mồ côi, chim sao mồ côi, thương anh mà em đợi. Đêm trắng cò thang nghe tai tai tê lòng. Ngồi nhớ anh em ngó ngó lên trời, chim sao không về cánh cò mồ côi. Em nhớ anh nhiều sao phụ tình em. Ngồi nhớ anh em ngó ngó lên trời, chim sao không về cánh cò. Mỗi lần nhớ nhau
là bạn tình người. Sông lao cuốn quyết núi mà nên chi con cô chẳng cũng phải lòng, phải lòng cầu cơ. Còn bao kẻ chờ
xưa đôi ta có nhau. Giờ tìm nơi đâu anh ơi, ngày xưa xa xa. Thầm mong người sẽ đưa ta đến nơi bình yên. Thầm mong người sẽ bên ta đâu ngờ vơi nhòa. Dấu yêu nào người mang đi xa dẫm xa. Đành thôi ôm ấp trong tim bóng hình ngày qua. Dù em thời thiếu nữ xa rồi, mình tôi lang thang muôn nơi, đi tìm lá cho em. Con gái hay quên, thương em tôi tìm được lá diêu bông. Sao em nỡ vội lấy chồng? Gây ra coi lòng hỡi nào chưa? Chạy đi mua đồ nấu canh chua về cho
dòng chơi. Cùng nhau ta sẽ đi, sẽ thăm bao nơi xưa xuôi một thổ lãnh đánh. Ta sẽ thăm từng đường, sẽ đi thăm từng người, sẽ vô thăm từng nhà. Mùa nhung nhớ nỗi niềm đầy lại vơi
tiễn đưa một người. Có ai ngồi đêm mùa nhung nhớ, nỗi niềm đầy lại vơi. Mỗi mùa tiễn đưa một chiến miên. Phải chăng mưa buồn vì tình đời, mưa sầu vì lòng người, duyên kiếp không lâu. Mưa từ đâu mưa về, làm muôn lá hoa rơi tà tơi. Lìa cành gửi ta núi niềm riêng. Ôi ta mong ước xa rồi, nhưng đêm mãi cô đơn gửi tâm tư về đâu. Mưa thương ai, mưa nhớ ai, mưa rơi như nước nở, mưa rơi trong lòng. Tìm đâu hỡi ơi bóng ngày xưa. Mỗi khi mưa rừng về muộn màng, bóng chiều vàng dần tàn, lòng thương như nào. Bay trên từng tháp cổ, dài tay mây thoáng mắt xanh xao. Nghe lá thu mưa gieo mòn gót nhỏ, đường dài u uất cho mắt thêm sâu. Chiều ngồi ngóng những chuyến vừa qua, trên bước chân em âm thầm lá đổ, chợt hồn xanh buốt cho mình xót xa. Chiều nay còn mưa sao em không lại nhớ mãi trong cơn đau buồn. Làm sao gọi vẫn hay mưa cho đời biến động, làm sao em biết bia đã không đau. Xin hãy cho mưa qua miền đất rộng, để người phiêu lãng quên mình lãng dù. Xin hãy cho mưa qua miền đất rộng, ngày sau soi đá cũng gần có nhau.
trở về đây lúc đêm. Trời mưa phố xưa buồn tênh, gót mòn tìm dư hương ngày xưa, bao nhiêu kỷ niệm êm ái, một tình yêu thoát trên tâm tay. Tôi trở về đây với con đường xưa, tiếng buồn chợt đâu đây vọng đưa công viên lạnh lùng hoang vắng, ngọn đèn đêm đứng im cuối đời. Mưa đêm thu đi cho lá vàng lại bay, em theo bước về nhà chuyện tâm tư người ơi, xin ghi nhạc lòng thương nhớ, mình gọi nhau có nhân u sầu. Trời mưa phố xưa buồn tênh, gót mòn tìm dư hương ngày xưa, bao nhiêu kỷ niệm êm ái, một tình yêu thoát trên tầm tay. Tôi trở về đây với con đường xưa, chợt đâu đây vọng đưa công viên lạnh lùng hoang vắng, ngọn đèn đêm đứng yên cuối đời. Thu đêm thu đi cho lá vàng lại bay, em theo bước về nhà gọi nhau có nhân u sầu. Nỗi niềm chuyện tâm tư người ơi, xin ghi nhạc lòng thương nhớ, mình gọi nhau có nhân u sầu.
một người đi với nụ cười hát hiu, hai người vui biết bao nhiêu, một người lặng lẽ buồn thiu đừng nhìn. Giữa đường cơn gió lặng thinh, nghe nghiêng nghiêng nặng lòng mình nao nao. Ba người chẳng biết làm sao khi không có kẻ, thật lâu đừng buồn. Đừng buồn nhé anh hỡi, cuộc tình nào không luôn xót xa một lần đã tan vỡ, để lại từng vết thương ôi sao thiết tha. Từng chiều xuống anh vẫn ngóng chờ tình yêu sao đã vội vã, phút cuối tiễn đưa cánh sao lưa thưa. Đừng sầu nhé anh hỡi, kỷ niệm là cơn mơ, buốt đầu từng dòng hát xa vắng, nhạt nhòa tình đã trao sao luôn khát khao. Từng giọt nắng trôi hững hờ gọi nhau trên lối đi xưa, nhớ nhé em giây phút mặn nồng. Nhà em một bức tường thưa, chiều nay nhớ quá thân thờ bước qua, để nghe được tiếng em cười, để nghe tôi rót một hơi thở. Tình tựa bao tố dù có tan hoa, mộng đẹp xin giữ trong tim, hãy cho nhau nụ cười dù ngày mai có phải mau. Về đâu em hơi khi gối chăn còn lại hơi ấm đêm nào, xin giữ cho nhau câu hứa trên đôi môi đến bạc đầu. Trong cơn mơ thật xa vắng, rồi cho ta dòng lệ đắng cay. Bởi lòng đã trót nặng thương, thôi ta đứng lại nhường đường em qua. Người đi vui với một người, biết chẳng một người đang cười mà đau. Nhà em một bức tường thưa, chiều nay nhớ quá thân thờ bước qua, để nghe được tiếng em cười, để nghe tôi rót một hơi thở buồn. Tình tựa bao tố dù có tan hoa, mộng đẹp xin giữ trong tim, hãy cho nhau nụ cười dù ngày mai có phải mau. Về đâu em hơi khi gối chăn còn lại hơi ấm đêm nào, xin giữ cho nhau câu hứa trên đôi môi đến bạc đầu. Người đi vui với một người, biết chẳng một người đang cười mà đau. Xin giữ cho nhau câu hứa trên đôi môi đến bạc đầu. Người đi vui với một người, biết chẳng một người đang cười mà đau.